Rồi, xin mến chào tất cả quý vị và các bạn. Cái bài kỳ này sẽ là một cái bài rất là đặc biệt thưa quý vị. Rất là thú vị và rất là lâu dài và bền vững luôn á, tôi nói thiệt. Đây là cái kiểu bài mà chúng ta học một lần nhưng chúng ta có thể xài cả đời. Và cái giá trị của nó nếu mà chúng ta ngẫm về lâu về dài á, thì chúng ta sẽ thấy là càng ngày nó sẽ càng sâu sắc. Và các bạn sẽ giải quyết được rất là nhiều những vấn đề về hạnh phúc, về sự bình an, về sự thành công trong những cái khía cạnh liên quan tới giao tiếp cũng như là đối nhân xử thế nói chung. Đó là gì? Tôi sẽ mang đến cho các bạn 4 cái tuyệt kỹ để có thể đối nhân xử thế tốt. Đây là những cái điều tôi rất tâm đắc các bạn. Đương nhiên, tôi không phải là người nghĩ ra 4 cái tuyệt kỹ này đâu. Tôi phải nói rõ như thế. Đây là 4 cái cách mà tôi tiếp thu được từ rất nhiều kênh, từ những cái bài báo ở nước ngoài, người ta dẫn rất là nhiều. Rồi những cái podcast tôi nghe và tôi cũng nghe người ta nói rất nhiều các bạn. Tôi cũng cố gắng tôi đi tìm hiểu để xem ai là người nghĩ ra 4 cái tiêu chí này đầu tiên để mà dẫn nguồn. Nhưng mà thực sự rất là tiếc các bạn, tôi kiếm mà tôi không thấy ai mà để cái tác giả ban đầu cả. Nên thành ra tôi thấy cái này nó chắc là nó cũng khá giống như cái kiểu mà tục ngữ hay là những cái danh ngôn mà khuyết danh á. Tìm quá trời tìm luôn không thấy đâu là tác giả. Vì cái lý do đó, nếu mà các bạn biết ai là tác giả thực sự của 4 cái câu này thì các bạn comment cho tôi biết ha. Tôi rất là biết ơn cái người mà nghĩ ra được 4 cái tuyệt kỹ giao tiếp như thế. Và đương nhiên là tôi không có học theo cái kiểu mà máy móc, theo cái kiểu mà ai dạy sao tôi xài y chang vậy đâu. 4 cái điều tuyệt vời trong giao tiếp này tôi đã nhìn ở trong cuộc sống của mình, kiểm chứng, áp dụng và theo đuổi nó suốt một thời gian dài. Nên là tôi rất là tâm đắc và tôi khẳng định với bản thân tôi, nó thực sự rất ý nghĩa các bạn. Nó làm cho cái việc đối nhân xử thế trong cuộc sống hàng ngày nó trở nên nhẹ nhàng, nó trở nên có hệ thống, có công thức và mọi thứ nó đơn giản lắm, nó bình yên lắm các bạn. Thế thì trước khi mà đi vào chi tiết của 4 cái tuyệt kỹ đối nhân xử thế này thì tôi sẽ nói sơ sơ qua chút xíu để các bạn hiểu ha. Cái bố cục của cái bài này thì cái phần 1 tôi sẽ quịch tẹt ra luôn ngay từ đầu cho các bạn về 4 cái tuyệt kỹ này. Đương nhiên cái phần này nó chỉ là sơ sơ thôi, các bạn sẽ chưa hiểu luôn đâu. Nhưng các bạn cần biết trước nó để các bạn có một cái góc nhìn rộng và dễ hình dung ngay từ đầu ha. Đó là phần số 1. Và phần thứ 2 sẽ là cái phần tôi phân tích ra từng cái mục của 4 cái tuyệt kỹ đối nhân xử thế này. Mỗi cái đều sẽ có những cái ví dụ chi tiết, cụ thể và thực tế của tôi. Và tôi hy vọng là sau cái phần phân tích này thì các bạn sẽ nắm thật là rõ. Và các bạn bước ra đời, các bạn giao tiếp, các bạn sẽ biết ngay lập tức phải làm gì khi gặp một kiểu người, một nhóm người nào đó. Chắc chắn bạn sẽ làm được chuyện đó. Thôi, bây giờ mình vô phần 1 ha. Rồi, mến chào tất cả quý vị và các bạn. Đây là cái phần đầu tiên của cái bài này. Một cái phần rất là ngắn gọn thôi. Tôi giới thiệu 4 cái tuyệt kỹ của cái việc đối nhân xử thế tốt đẹp và bền vững và vững vàng và hạnh phúc trong cuộc sống này ha. Thì các bạn nhớ giùm tôi cái điều này nha. Ra đời khi mà các bạn gặp một người nào đó thì điều đầu tiên các bạn cần định nghĩa và xác định xem cái người đối diện của bạn thuộc cái nhóm người nào trong 4 cái nhóm người sau. Đầu tiên là bạn phải phân loại ha. Và khi mà bạn đã phân loại cái người đó thuộc một trong 4 nhóm người này rồi thì sẽ rất dễ để các bạn có một cái cách để ứng xử với cái nhóm người đó. Các bạn hiểu không? Thế thì người ta chia những người mà các bạn gặp ở cuộc đời này ra làm 4 nhóm. Nhóm thứ nhất là những người biết và biết rằng mình biết. Biết một cái điều gì đó và họ biết là mình có biết cái điều đó. Vậy thì khi mình gặp cái nhóm người đó, mình nên ứng xử như thế nào? Phần tiếp theo tôi chỉ ha. Đó là nhóm người thứ nhất. Nhóm người thứ hai là nhóm người biết và không biết rằng mình biết. Nhóm người thứ ba là nhóm người không biết và biết rằng mình không biết cái đó. Và nhóm người thứ tư là nhóm người không biết và cũng không biết mình không biết. Thì đặc biệt trong cuộc sống của các bạn sẽ gặp cái anh thứ ba và cái anh thứ tư khá là nhiều. Và cái anh thứ tư đặc biệt là cái anh mà không biết một cái điều gì đó và anh cũng không biết là anh không biết. Đây là cái nhóm người mà cuộc sống của mỗi người sẽ có thể gặp rất nhiều. Và tôi sẽ để anh này ở cái phần cuối của bài. Tức là bạn mà biết cách ứng xử khi gặp cái anh này, đời bạn sẽ rất hạnh phúc, đời bạn sẽ rất nhẹ nhàng luôn. Như vậy là tôi đã vừa liệt kê ra sơ sơ 4 nhóm người. Hầu như những người chúng ta gặp trong cuộc sống này đều rớt vào một trong 4 nhóm. Và để cho các bạn dễ nhìn
thì tôi sẽ để danh sách của 4 nhóm người này ở cái góc ở bên trái, ở trên của màn hình để các bạn dễ đối chiếu, dễ tham khảo ha. Đó là phần số 1 là tôi đã xong rồi đó. Bây giờ qua cái phần số 2, tôi sẽ bóc từng cái nhóm người, phân tích, cho ví dụ và đặc biệt là đề nghị cái cách ứng xử tốt nhất khi gặp cái nhóm người đó nha. Bây giờ mình vô phần số 2 liền luôn. Rồi, hú le, ụ lộn, hello các bạn. Đây sẽ là cái phần tạm gọi là cái phần 2A đi ha. Tôi sẽ nói về cái nhóm người đầu tiên mà chúng ta gặp trong cuộc sống này và chúng ta nên ứng xử như thế nào với họ. Đó là cái nhóm người mà biết rằng mình biết một cái điều gì đó, đúng không? Các bạn nhìn lại cái góc bên trái ở trên cùng đi. Tôi có liệt kê đó, thì họ là cái nhóm người đầu tiên. Người biết một cái điều gì đó và biết rằng mình biết. Đây là một trong những nhóm người tuyệt vời nhất trong cuộc sống này. Họ biết và họ biết luôn, họ biết cái điều đó. Thế thì cái thái độ ứng xử của chúng ta với họ là như thế nào? Tôn họ làm thầy đi các bạn, tôi nói thiệt. Tôn họ làm thầy đi, vì họ là cái người có trí tuệ và họ biết cái trí tuệ của họ. Họ là những chuyên gia và có thành quả thật trong cuộc sống này đó. Đó là những cái người đáng để chúng ta học hỏi. Chúng ta tôn làm thầy trong tâm của mình, không cần phải gọi ra ngoài đâu, tôn trong tâm. Và cuộc sống của chúng ta có phát triển hay không nằm ở cái chỗ chúng ta chọn thầy mà học ở những cái khúc này nè. Đương nhiên cái chữ thầy này rộng lắm. Cái người mà chúng ta học có thể là những người bạn của mình. Bạn nhìn xung quanh thấy ai đang làm giỏi một cái việc gì đó và người đó ý thức được là họ có khả năng làm tốt cái việc đó và họ vẫn đang làm. Tuyệt vời. Đó là những người mình nên học. Ví dụ bây giờ bạn muốn làm sếp đi thì bạn phải học từ ai? Bạn phải học từ một cái người biết làm sếp và chính họ cũng có cái nhận thức là họ biết là họ có khả năng làm sếp. Bạn hãy nhìn xung quanh đi. Có thể là anh trưởng phòng, chị trưởng phòng, anh quản lý, người sếp trực tiếp của bạn, giám đốc công ty này nọ. Bật cái chế độ nhìn và nhận định xem xung quanh có ai như vậy hay không. Nếu bạn may mắn bạn sẽ có 1-2 người đại khái như vậy thì bạn hãy học từ đó họ đi, xem họ là cái hình mẫu và bạn sẽ rất là phát triển vì bạn đang nhìn đúng người để học các bạn. Hoặc là bây giờ bạn muốn bán hàng thì bây giờ bạn học từ đâu? Học từ những cái shop có 1000 đơn đó các bạn, ở trên Shopee, trên Lazada, Tiki này nọ. Kiếm những cái shop mà bán được cả 1000 đơn á, vô xem họ đi, phân tích họ đi để mà học hỏi. Mình tiếp xúc với một cái người nào đó, kể cả họ không quen với mình nhưng mình vẫn có thể xếp họ vào một trong 4 nhóm này. Cái nhóm người biết và biết rằng mình biết, những chuyên gia có thành quả. Học đi, vô cái shop, thậm chí là giả bộ đặt mua sản phẩm từ những cái shop 1000 đơn đó, xem họ chụp ảnh sản phẩm như thế nào, họ gửi hàng ra sao. Học đi. Và thưa các bạn, theo cái hướng này á, thì kể cả cái việc đọc sách cũng có thể xem là một cái phương pháp đối nhân xử thế khi mà mình xếp họ vào cái nhóm số 1. Đương nhiên mình phải lựa ra những cái người mà biết mình đang viết cái gì và giỏi trong cái đó chứ. Ví dụ bây giờ bạn bảo là bạn đang muốn đầu tư, thế mà bạn không biết những cái người giống như là Warren Buffett hay là Philip Fisher hay là Benjamin Graham hay là John Templeton rồi Ray Dalio, bạn không biết những người đó thì chịu các bạn. Tôi nói thiệt, bạn phải biết những người đó. Biết ít biết nhiều thì tôi không biết, nhưng mà ít nhất bạn phải biết. Bạn phải nắm cái hệ thống đầu tư của họ chứ. Không phải là để rập khuôn, nhưng mà những cái tư tưởng, những cái hệ thống của họ đó là những điều cơ bản các bạn. Bạn muốn dấn thân vào cái điều đó bạn phải biết. Họ là những người biết và họ là người biết rằng mình biết cái điều đó. Họ là chuyên gia. Thì những người đó xứng đáng là thầy của mình, tôi nói thiệt. Đó là những cái điều kinh điển rồi, bạn phải biết. Chứ không mà sao bạn thành công được. Hoặc là bây giờ bạn kinh doanh trên những cái nền tảng giống như là Google Search, rồi Internet Marketing, tiếp thị nội dung các thứ. Mà nếu mà bạn không biết được những người giống như là Noah Kagan hay là Neil Patel hay là Rand Fishkin, những chuyên gia trong lĩnh vực Internet Marketing, thì bạn học từ ai bây giờ, đúng không? Thành ra cái nhóm số 1 trong đối nhân xử thế này là những nhóm phát triển vượt bậc. Mỗi cái thứ mà bạn đang làm á, bạn tìm ra những cái người mà đã làm được, đã thành công, đã phát triển và liên tục phát triển, bạn học từ họ đi, bạn sẽ rất phát triển. Dễ mà các bạn. Ví dụ bây giờ bạn đang muốn làm về tiếp thị liên kết đi, affiliate marketing đúng không? Thì bạn cứ lên Google bạn tìm cái từ đó đi. Bạn lên Google bạn tìm cái từ đó. Cái trang nào đang đứng hạng từ 1 tới 5 trên Google cho cái từ khóa affiliate marketing là những cái trang đáng được học đó, tại vì họ đã có thành quả rồi, họ đứng top đầu Google mà. Bạn bấm vô bạn coi ai là chủ của cái trang đó, hay là ai là người đứng sau cái công ty, cái hệ thống đó. Bấm vô để học các bạn, phân tích để học. Rất đáng để học những người này. Họ là nhóm 1 trong 4 nhóm người đối nhân xử thế mà chúng ta lưu tâm. Họ biết mình biết cái gì, họ giỏi cái gì, họ bỏ thời gian công sức đầu tư và thành công trong cái lĩnh vực đó thì tôn họ làm thầy đi. Hoặc nếu bạn đang làm trong ngành tiếp thị, bạn có thể lên Google và gõ top 5 marketer, tức là 5 người giỏi nhất về marketing trên thế giới, ví dụ vậy. Bấm vô coi và chúng ta sẽ có vài cái tên để chúng ta học hỏi. Tôi nói không phải là copy, không phải để ăn cắp, mà để biết những điều cơ bản kinh điển. Thì từ đó mình mới có một cái nền tảng nào đó để mình học theo chứ. Và trong những cái dịp mà vô tình đi ra đời,
gặp cà phê hay là đi học ở đâu đó, hay là vô tình tiếp xúc đồng nghiệp các thứ, cũng phải bật cái chế độ này lên xem liệu họ có phải là cái người biết một cái điều gì đó và họ biết là mình biết cái điều đó giỏi hay không. Nếu mà họ đáp ứng hai cái điều đó, hãy học hỏi từ họ. Cuộc đời của các bạn mà vây quanh bởi cái nhóm số 1 này thì đỉnh của job. Rồi, mến chào các bạn. Chúng ta đang tới với cái phần tạm gọi là phần 2B ha. Tức là cái nhóm người thứ hai. Và chúng ta sẽ ứng xử như thế nào khi gặp cái nhóm người này đây. Và tôi nói rồi, ở cái nhóm người thứ ba và đặc biệt là nhóm người thứ tư sẽ là cái nơi mà cái hàm lượng kiến thức và tri thức và kinh nghiệm nó đổ vào đó rất là nhiều. Tại vì cuộc sống của chúng ta gặp rất nhiều trong cái nhóm này. Nhưng mà thôi, trước khi mà qua thứ ba và thứ tư thì mình phải qua thứ hai trước chứ, đúng không? Đây là cái nhóm người gì? Đó là những người biết nhưng không biết là mình biết cái đó. Đây sẽ là cái cơ hội để chúng ta là người tốt thông qua những cái cách đối nhân xử thế phù hợp. Sẽ như thế nào nếu bạn gặp một người, bạn biết rõ họ có một cái tài năng nào đó nhưng mà họ không ý thức được về khả năng đó, thì chúng ta nên làm gì? Chúng ta nên đối nhân xử thế như thế nào đây? Hãy nói cho họ biết điều đó. Hãy nói cho họ biết là họ có cái khả năng đó. Và cái lời nói của các bạn sẽ giúp cho họ rất nhiều trong cuộc sống này. Đương nhiên là bạn phải biết cái bạn đang nói nha. Chứ đừng có gặp ai cũng cho lời khuyên lung tung tào lao si ba chao, thì bạn đang hại người ta đó. Hãy nhớ kỹ nha, nếu bạn thực tâm biết ai đó có một cái gì đó, nhưng mà bản thân cái người có cái đó lại không biết là họ có, thì hãy nói cho họ biết. Đó là cái cách làm phước ở cuộc đời này đó. Bây giờ tôi lấy ví dụ các bạn hiểu liền. Thí dụ như tôi từng có một cậu em, không phải là anh em ruột rà gì đâu, chỉ là người quen biết thôi, làm việc chung thôi. Và cái cậu này, cậu rất là tự ti các bạn. Trong thâm tâm cậu này nghĩ là bản thân cậu chả có một cái tài năng, một cái khả năng gì cả. Nhưng khi mà tôi tiếp xúc với cậu này, khi mà làm việc chung vài thứ với nhau một thời gian thì tôi phát hiện ra cái cậu này, cậu tốt bụng lắm các bạn. Cậu này tốt bụng, rất là chịu khó, nhưng mà lại tự ti. Lại tự ti. Mà bản thân tôi, các bạn biết là một trong những cái đức tính mà tôi đề cao nhất là cái sự tốt bụng, cái sự nhiệt tình, cái sự trung thực là tôi rất là đề cao cái đó các bạn. Và cái cậu này có hết những cái điều này. Trước khi mà thành tài là bạn này đã thành nhân rồi. Đó là những tính cách tuyệt vời. Nhưng bạn này không biết cái bạn đang có nó rất quý giá. Thế là tôi quyết định tôi nói cho bạn biết. Tôi nói cho bạn biết là cái sự cố gắng, cái sự kiên trì của em cái sự trung thực của em, cái sự tốt bụng của em là cái điều rất đáng quý. Và em phải lúc nào cũng phải giữ cái điều đó, vì nó là tài sản cuộc sống của em nha. Đương nhiên ra đời rất có thể ai đó sẽ thấy cái điều đó và lợi dụng em và lừa lọc em. Thì để ngăn cái việc đó xảy ra thì em sẽ cần phải học nhiều hơn, nắm nhiều thông tin hơn để phân định được liệu người ta có lợi dụng em hay không. Thì đó là bước dài. Nhưng cho dù như thế nào đi chăng nữa thì em phải biết cái sự tốt bụng, sự kiên trì, sự dễ thương chịu khó của em là một tài sản. Và em cứ kiên trì sống theo cái điều đó, chắc chắn sẽ có những người sếp, những người mà cao hơn em, giỏi hơn em sẽ rất thương em. Bản thân tôi cũng rất thương bạn này. Tôi nói thiệt, và tôi vẫn hỗ trợ, giúp đỡ bạn rất nhiều. Nói thẳng là như vậy. Nên những gì tôi nói ra không phải là lý thuyết, cũng chả phải là một cái điều mà huyễn hoặc gì cả. Rõ ràng bạn này nhận được rất nhiều sự may mắn trong cuộc đời vì cái tính cách của bạn đó. Và tôi chỉ làm cái điều đơn giản là tôi chỉ cho bạn đó biết bạn có cái đó. Và bạn nên sống theo đúng cái điều đó, vì nó là tài sản. Một cái tài sản bạn có mà bạn không ý thức được. Thì tôi nghĩ mình làm được cái điều đó, tôi rất vui, rất hạnh phúc, rất hài lòng. Nhớ nha, nếu các bạn thấy một người nào đó có một cái khả năng nào đó mà họ không biết được, hãy nói cho họ biết. Vậy thôi, bạn đang giúp họ rất nhiều. Và đương nhiên trước khi nói, bạn phải biết rõ cái điều mình nói nha. Kẻo là các bạn lại rơi vào cái nhóm người số 4 là rất mệt cho các bạn đó. Ok, đó là nhóm người thứ hai. Bây giờ mình qua nhóm người thứ ba. Bắt đầu hấp dẫn rồi đó. Rồi, hello các bạn, đây là cái mục 2C. Cái nhóm người thứ ba là nhóm người gì? Nhóm người không biết và biết là họ không biết. Đây là một trong những nhóm người rất dễ thành công trong cuộc sống này. Không biết và biết là mình không biết cái đó. Và họ là nhóm người rất ham học. Những người thành công thường ở trong cái nhóm này. Và các bạn sẽ để ý, họ là những cái người mà từ nhóm thứ ba rồi dần dần nhảy lên nhóm thứ nhất. Đây là những người ham học, những người cầu thị. Nếu mà gọi là xung quanh đó, tôi nhiệt tình, tôi giúp đỡ, tôi hướng dẫn ai nhất, thì tôi chỉ hướng dẫn những người trong cái nhóm này thôi. Tôi nói thiệt, tôi chỉ hướng dẫn những người trong cái nhóm này thôi, vì họ rất siêng năng, họ rất cố gắng, họ rất nỗ lực. Và tôi có cảm giác là tôi chỉ có thể hướng dẫn được những người trong cái nhóm số 3 thôi. Còn qua những cái nhóm khác thì cái mức độ hiệu quả trong hướng dẫn nó giảm đi rất nhiều các bạn. Nên nếu các bạn muốn dạy một người nào đó, bạn có một cái chuyên môn nào đó chẳng hạn,
bạn rất giỏi về cái chuyên môn đó và bạn muốn truyền nghề, muốn hướng dẫn, muốn giúp đỡ một ai đó về chuyên môn thì hãy chỉ dạy cho những người nhóm số 3 này thôi. Và đặc biệt là nếu mà các bạn làm khác đi, các bạn mà dạy cho nhóm số 4 chút xíu nữa tôi sẽ nói nhóm số 4, bạn mà dạy cho nhóm đó thì bạn đang đưa bản thân mình vào bất hạnh. Nên muốn dạy ai đúng không? Hãy dạy cho cái người ở nhóm số 3 này. Tôi nói thiệt, phải gọi là họ dễ mến, họ ham học, họ siêng năng lắm các bạn ơi. Và họ xác định được cái vấn đề của mình rất dễ các bạn. Họ biết rõ em đang gặp cụ thể cái vấn đề đó và anh có thể hỗ trợ giúp đỡ em được không? Họ không bao giờ chung chung đâu các bạn. Họ không bao giờ nói những câu em muốn thành công em phải làm gì. No, đó là những câu hỏi quá chung chung. Họ sẽ hỏi những câu hỏi rất là chi tiết như thế này: anh ơi, em đang học tiếng Anh và em gặp một cái vấn đề là sau 2-3 ngày trước em học em nhớ cái từ đó kỹ lắm, nhưng tới ngày thứ 6, thứ 7 em bắt đầu quên dần em muốn khắc phục cái việc đó, anh chỉ em được không đó. Họ rất giỏi trong cái việc gọi cái vấn đề của mình, tại vì họ biết rõ là mình không biết cái đó. Những người này rất là dễ thành công các bạn, và họ rất là dễ học cũng như là rất dễ dạy. Nói thiệt, các bạn phải nhớ kỹ cái điều này nha. Cái người học trò giỏi nhất không phải là cái người học trò mà cái gì cũng biết, mà là người học trò biết rõ mình không biết cái gì để học cho biết. Họ là những người thoát khỏi cái sự vô minh. Nếu mà bảo là bây giờ tôi ham vô cái nhóm nào nhất, với bản thân tôi nha, thì tôi tình nguyện vô cái nhóm số 3 này suốt đời. Vì tôi muốn học suốt đời. Từng ngày từng tháng tôi chỉ muốn được nhìn ra những thứ mà tôi không biết, và tôi cố để học cho biết. Và cái môn học nó trải dài khắp cuộc sống này luôn các bạn, chứ không phải là chỉ học kiếm tiền, không phải chỉ học làm giàu, không phải chỉ học về chuyên môn đâu. Học về mối quan hệ, học về đối nhân xử thế, học về làm sao để hạnh phúc, làm sao để giữ gìn sức khỏe. Thì cái nhóm số 3 này tuyệt vời lắm. Sẽ có những người bạn thấy là sáng dậy họ bị đau lưng đúng không? Và thế là họ dành ra cả tuần để tìm hiểu cái cách để hết đau lưng. Họ là những người ở nhóm số 3 đó. Họ biết là họ không biết về cái kiến thức đau lưng. Thế là họ dành thời gian ra để biết. Có thể là đi hỏi y bác sĩ, có thể là tìm hiểu. Rồi cuối cùng họ biết. Quá hay chứ gì nữa. Bạn gặp những nhóm này thì hãy chơi với họ, hãy kết thân với họ, tôi nói thiệt. Nhiều khi mình nhìn những người này thôi, cái cách mà họ phát hiện vấn đề, cái cách mà họ nỗ lực để giải quyết vấn đề, cái cách mà họ học hỏi phát triển mỗi ngày, mình nhìn cảm hứng lắm. Và tự nhiên họ lôi được mình dậy luôn các bạn, tôi nói thiệt nha. Ok, vậy thì tóm lại cái nhóm người thứ 3. Bạn gặp một người không biết một cái điều gì đó và họ biết rõ là mình không biết cái điều đó, và họ cầu thị. Và nếu bạn có cái kiến thức đó, hãy dạy cho họ. Hoặc là nếu bạn biết ai đó có kiến thức đó, bạn hoàn toàn có thể tin tưởng và giới thiệu cho họ để họ tìm học. Vì những người này là những người sẵn sàng học nhất, không lười biếng, và các bạn sẽ ít khi nào mất uy tín khi mà giới thiệu những người này lắm ha. Rồi thưa các bạn, chúng ta đang tới với cái nhóm người cuối cùng là nhóm người số 4. Những người không biết rằng mình không biết. Tuy là trên lý thuyết là có 4 nhóm người và đây chỉ là một trong 4 nhóm thôi, nhưng mà khi mà chúng ta ra đời á, tôi không dám quơ đũa cả nắm nha. Tôi chỉ nói chính xác là cái quan điểm của tôi thôi. Trong cuộc sống hạn hẹp, nhỏ bé của tôi thì tôi thấy là nhóm số 4 rất là nhiều các bạn. Nhóm số 4 rất nhiều. Cái người không biết rằng mình không biết và tranh luận và lớn tiếng và nói liên tu bất tận về cái thứ mình không biết, mặc dù mình không biết thiệt. Thì mình nên ứng xử như thế nào với những người này? Cái cách ứng xử rất là đơn giản và hiển nhiên. Đó là hãy né những người này ra. Né những người này ra thôi. Vì đơn giản là bạn giải thích họ không nghe đâu. Và hầu như mọi chuyện đều sẽ biến thành tranh luận và tranh cãi vô ích. Nếu bạn muốn dạy cho một người nào đó, bạn hướng dẫn cho một người nào đó, chỉ cho họ biết đúng sai, thì hãy chỉ cho cái người ở nhóm thứ 3. Còn cái người ở nhóm thứ 4 này thì thôi né. Bây giờ tôi lấy các bạn một ví dụ đơn giản thôi. Có người nào đó quả quyết nói với bạn là 1 cộng 1 bằng 3. Họ không chứng minh được 1 cộng 1 bằng 3, nhưng họ quả quyết với bạn là chắc chắn 1 cộng 1 bằng 3. Và đừng có cãi với họ. Thì bây giờ bạn biết một người la làng là 1 cộng 1 bằng 3, bạn lại đi tới và giải thích cho họ, thì tôi không biết là để làm gì cả. Tôi không biết để làm gì cả. Tôi nói á, bạn muốn hướng dẫn, bạn muốn chứng minh cho một người nào đó, bạn muốn tranh luận với một người nào đó, thì một là hãy tranh luận với người biết nhiều, hai là hãy tranh luận với người biết ít cũng được. Nhưng bạn tranh luận với một người không biết gì thì chả có cơ hội nào thắng cho bạn cả, tôi nói thiệt. Vì trong cái cuộc tranh luận đó thì ai hung hăng hơn, ai to tiếng hơn người đó thắng. Nó không còn đúng sai ở đây nữa, vì ngay từ đầu nó đã đúng đâu. Và người ta cố chấp, người ta không biết cái họ không biết, thì bạn nói cái gì với họ? Thua. Tốt hơn hết là né ra. Gần đây bản thân tôi cũng gặp một cái trường hợp như vậy. Trong một cái bài về sức khỏe thì tôi nhận được một cái comment như thế này. Cái người đó đưa cho tôi một câu hỏi: thế bây giờ tôi cho bạn 2 lựa chọn, bạn lựa đi. Một là sống nghèo và sống đến 100 tuổi, hai là sống giàu có sung sướng nhưng chết yểu 50-60 tuổi là chết. Bạn chọn cái nào mà bạn cứ nói về sức khỏe hoài thì không vậy? Thì tôi chỉ cảm nhận một cái điều khi mà tôi đọc được cái ý kiến đó, rồi sao bạn này ác dữ ta? Sao cái người này ác ghê á? Tại sao lại đưa ra 2 cái trường hợp cực đoan và rõ ràng là không phải là chiếm đa số trong cuộc sống này, mà ác thiệt, bắt người ta sống tới 100 tuổi.
mà cho người ta sống trong cảnh nghèo khó 100 tuổi, bắt người ta phải sống dai ơi là dai để chịu đựng sự thiếu thốn, ác vậy. Rồi cái trường hợp thứ hai cũng là cái trường hợp ác, người ta được sống giàu có, người ta được sống sung sướng lại bắt người ta phải chết yểu, kỳ vậy. Sao bạn không đề nghị một cái trường hợp giống như là ở châu Âu, ở Bắc Âu đó, những người sống sung túc, giàu có và sống rất thọ? Sao bạn không offer những cái trường hợp như thế? Offer những trường hợp những người mà biết giữ gìn sức khỏe, biết tập thể dục hàng ngày ra công viên đó, sức khỏe cực tốt, 60-70 tuổi vẫn hít xạ đơn được, sao bạn không nói những trường hợp đó? Đương nhiên tôi nghĩ thầm trong đầu mình như vậy thôi, chứ tôi không có tranh luận gì với bạn đó. Tôi chỉ cảm thấy là thôi, rõ ràng là bạn đang đưa ra một cái đường hướng quá cực đoan, và hình như bạn cũng không rõ bạn đang nói cái gì nữa. Bạn không dựa trên một cái số liệu, bạn không dựa trên một cái nghiên cứu, bạn không dựa trên một cái nền tảng nào cả, mà bạn chỉ muốn nói ở một cái khía cạnh là cắt cớ thôi. Thì tôi thấy là tôi không có khả năng thắng nào cả trong cuộc tranh luận này, nên thôi tôi né, tôi không tranh luận. Nếu được thì tôi chấp nhận thua luôn, khỏe thiệt. Hay là tôi sẽ lấy một cái ví dụ khác. Ví dụ có những người tôi biết cứ than thở với tôi hoài, đăng bài bán hàng trên Facebook đăng hoài mà không thành công. Các bạn biết cách làm của họ là gì không? Họ chụp qua lo mấy cái sản phẩm mà họ đang bán á. Ví dụ bán mỹ phẩm thì họ chụp cái hình mỹ phẩm đó rồi họ đăng lên Facebook của họ, 250k một chai, ví dụ vậy. Anh chị em liên hệ inbox em để mua, ngày nào cũng đăng vậy đó. Họ tin là như vậy là kinh doanh online thành công. Tôi nói thì tôi cũng đã thử khuyên 1-2 lần với những người này, nhưng tôi cảm thấy không khuyên được các bạn, vì họ không biết thế nào là kinh doanh online thành công. Họ tin là cái việc chỉ đăng như vậy thôi là có thể bán được hàng. Mỗi ngày cứ đăng lên Facebook 200 chai, 300 ngàn chai, đăng hoài luôn, đăng riết mà spam một ngày 10 mấy 20 post ở trên cái new feed của họ đó. Và bạn bè cũng cảm thấy ngán luôn, họ không nhận ra cái điều đó các bạn. Thì sao mà khuyên được? Nếu mà bán hàng online thành công, chỉ việc đăng lên như vậy thì dễ quá, ai cũng có thể giàu được. Bán hàng online nó phức tạp lắm các bạn. Các bạn phải hiểu về tiếp thị nội dung, các bạn phải hiểu nguyên tắc của marketing, các bạn phải hiểu những cái cuộc chơi trên social, những cái cách mà tạo ra những cái nội dung nó thân thiện với lại những cái nền tảng đó. Bạn phải biết cách tạo giá trị. Nó là cả một chặng đường để học các bạn, và các bạn phải biết cái con đường gian khó đó thì các bạn mới thành công được. Chứ mà mỗi ngày các bạn chỉ chụp vài tấm hình post lên trên Facebook và các bạn thực tâm tin rằng như vậy có thể thành công thì thua, không thể nào khuyên các bạn được, vì các bạn đang không biết những gì mình không biết. Cũng có những người mà tôi quen biết đang làm môi giới bất động sản đó, mà ngày nào cũng làm một cái việc đơn giản là chụp cái sổ đỏ post lên trên Facebook. Ai cần inbox, đất diện tích vậy đó, giá tiền như đó, cần inbox. Sao mà người ta mua các bạn? Ai mà nhìn thấy được cái bài đó đâu mà mua. Cùng lắm là danh sách bạn bè của các bạn chỉ được vài % nhìn thấy, nhưng họ đâu có nhu cầu. Nếu bạn muốn kinh doanh, bạn phải nghĩ về cái kịch bản như thế này nè. Làm sao để cái người có nhu cầu thấy được cái bài mà tôi boss, đó mới là marketing. Thì để trả lời được câu hỏi đó, các bạn sẽ phải học về sale, học về target, học về cách nhắm đối tượng, học về cách thiết kế quảng cáo nhiều lắm để mới thành công được. Chứ mà chụp cái sổ đỏ boss lên thì ai mà mua đất của các bạn? Nhưng mà những trường hợp này không khuyên được các bạn, vì họ cứ bỏ ngoài tai thì phải né thôi. Chứ tự nhiên cuộc đời của họ phải có trách nhiệm cho thành công. Chứ đằng này tôi biết có nhiều người trong các bạn thương những người như vậy mà cứ kè chỉ họ hoài, nhưng mà họ không nghe đâu. Ở đây sẽ có 2 người bất hạnh, một người bất hạnh là đủ rồi, tôi nói thiệt ha. Dĩ nhiên khi tôi nói cái quan điểm này sẽ có nhiều bạn nói là ủa sao bỏ được, sao né được. Thì nếu được như vậy thì tôi sẽ cảm thấy là ok, bạn giỏi, đơn giản vậy thôi. Chứ ở đây cũng không có gì để tranh luận hết. Thực sự nha, bây giờ bạn lục lại ký ức của các bạn đi. Nếu bạn không đồng tình, bây giờ bạn lục lại ký ức của các bạn đi. Tôi rất muốn bạn kể một câu chuyện có thật nha. Bạn phải thề với bản thân mình. Tôi dùng cái từ cho nó ghê ghê nhưng mà nó sẽ đúng trong cái trường hợp này. Bạn phải thề với bản thân mình là bạn đang viết sự thật nha. Hãy kể cho tôi biết một trường hợp mà cái người đó không biết cái họ không biết, họ hung hăng, và bạn làm cách nào đó để cảm hóa được họ. Câu chuyện thật của bạn nha, chứ không phải là câu chuyện của người khác. Hãy kể ra đi, tôi chấp nhận, tôi sẽ học hỏi điều đó. Tôi nói thiệt với tôi là tự định vị mình là cái người nhóm số 3. Tôi sẵn sàng học những thứ mình chưa biết. Nếu bạn làm được chuyện đó, tôi rất ngưỡng mộ bạn. Bạn phải nhớ nha, đây không phải là cái lời thách thức, mà đây là cái sự cầu thị của tôi. Nếu bạn làm được chuyện đó, thì tôi sẵn sàng học hỏi từ bạn. Tôi nói thiệt. Còn nếu mà trường hợp chúng ta không nghĩ ra được, thì hiện tại tôi nghĩ cái cách tốt nhất là né ra thôi. Cái người mà không biết rằng mình không biết, mà họ quá ồn ào, họ quá hung hăng, thì nói được cái gì với họ đây? Và hãy quay lại với cái tình huống là người ta quả quyết là 1 + 1 = 3, mà họ không chứng minh được 1 + 1 = 3, họ chỉ la làng lên là 1 + 1 = 3 thôi. Thì bây giờ bạn lấy kiến thức toán học của bạn ra nói để làm gì? Không được đâu các bạn, thiệt nha. Đó là cái cách ứng xử với cái nhóm người thứ tư. Rồi, bây giờ thì chúng ta ôn lại chút xíu cho dễ nhớ ha. Nhóm người thứ nhất là những người biết, và họ biết là mình biết. Họ thường là những người làm tốt, những người chuyên gia, những người đã thành công rồi, thì hãy học từ họ đi, hãy học từ họ. Nhóm người thứ hai là những người biết nhưng không biết mình biết, thì hãy chỉ cho họ biết. Nhóm người thứ ba là không biết nhưng biết mình không biết,
thì nếu mà bạn có biết cái mà họ không biết thì hãy dạy họ, hướng dẫn họ, vì họ là những người rất cầu thị, những người khiêm tốn, chịu học, chịu mở mang, cởi mở, những người rất tuyệt vời. Và nhóm người thứ tư là những người không biết, mà không biết mình không biết luôn, nhưng mà lại hung hăng, hung dữ, nhiệt tình. Thầy né ra, 1+1=3 mà không chứng minh được thì còn gì nữa để nói. Thà là chứng minh được thì câu chuyện nó khác. Còn chỉ tin một cách mù quáng, tin một cách mà bướng bỉnh mà không chứng minh được thì thua, không có gì để nói cả nha. Ok, đó là 4 cách trong cái bài về đối nhân xử thế mà tôi học được. Đương nhiên tôi biết có rất nhiều người trong các bạn sẽ có những cái sự lấn cấn. Cái này áp dụng với người ở bên ngoài, với đồng nghiệp, với bạn bè xung quanh mà không thân lắm thì dễ. Nhưng nếu mà trường hợp mà ở trong gia đình hay là với những người cực kỳ thân thiết mà có tình cảm trong đó thì áp dụng kiểu này rất là khó. Và tôi cũng đồng ý với các bạn. Tôi rất đồng ý với các bạn, với những mối quan hệ rất thân quen thì chúng ta sẽ có một cái cách tiếp cận nó vi tế hơn, nó đầy ưu tiên hơn và nó có chứa tình cảm hơn nha. Nên là cái bài này sẽ rất là phù hợp nếu các bạn dùng nó để đối nhân xử thế với những người ở bên ngoài. Có thể vẫn gọi là những người xung quanh, hơi thân thiết cũng được, ổn thôi. Còn với những người mà rất thân thiết với gia đình các thứ thì chúng ta sẽ cần một cái cách tiếp cận nó khác hơn chút xíu ha. Rất may là tôi lúc nào cũng ưu tiên những người thân thiết hơn hết á. Nên là cái bài giảng về cái cách để mà đối nhân xử thế với những người thân thuộc trong gia đình, những người mà mình rất yêu thương, tôi đã làm trước cái bài này luôn rồi ha. Thì có thể nếu các bạn chưa xem cái bài đó thì tôi để cái bài này ở giữa màn hình, các bạn có thể bấm vào và xem ha. Hy vọng là chúng ta đã nắm được một cách trọn vẹn cách để đối nhân xử thế cả ngoài cả trong. Thì như vậy cuộc sống của mình chắc chắn sẽ rất hạnh phúc ha.